Anime mùa đông 2025 đã chứng kiến màn ra mắt của hơn 50 bộ anime. Và vâng, hơn 50, con số này còn nhiều hơn số lần tôi cố ngăn thằng Bro quay lại với người yêu cũ trong năm ngoái. Với thị trường anime thì số lượng như vậy cũng không phải chuyện hiếm, nhưng chắc chắn không phải cả những con hàng đó đều đáng xem và nên xem. Hôm nay tôi sẽ cùng các bạn dà qua một lượt để xem có gì hay ho không. Lưu ý là chỉ tính riêng những anime có thời gian công chiếu bắt đầu vào mùa đông thôi. Và tôi sẽ không đề cập đến những bộ mà bản thân tôi không có nhã hứng, hoặc không mấy quan tâm lắm, hoặc đơn giản là không xem thôi. Dĩ nhiên tôi chỉ vì tôi không xem không có nghĩa là bộ đó dở, nhưng tôi không có cơ sở gì để bê chúng lên đây cả. Nên đừng ngạc nhiên nếu có một bộ nào đấy bạn khá ưa thích, nhưng tôi lại không nhắc tên nhá. Rồi, bây giờ thì để cho dễ phân loại, tôi sẽ chia các bộ trong mùa anime này thành các nhóm. Bao gồm đầu tiên là lướt đi cho lẹ, sau đó là nhóm không còn gì để xem thì xem tạm cũng được, nhóm có thể cân nhắc xem thử, và cuối cùng là các thượng đế của mùa. Và tất nhiên, tất cả đều là ý kiến cá nhân, nên nếu bạn thấy bộ tôi chê mà bạn mê thì thôi, thì cho tôi xin lỗi trước nha. Top đáy xã hội này sẽ là những bộ mà cá nhân tôi đánh giá là không đáng xem, hoặc là nên dừng lại càng sớm càng tốt. Nếu có lòng nhân từ thì bạn có thể dành cho mấy bộ này khoảng 1-2 tập, vậy là đủ rồi. Mở đầu cho danh sách này sẽ là những cái tựa mà tôi cảm tưởng là người đặt tên cho nó đã quăng toàn bộ kịch bản và cốt truyện lên ChatGPT rồi bảo con AI khốn khổ tóm gọn lại trong một câu. Tôi thường hay thấy người ta áp dụng một công thức đánh giá anime là độ dài của tên tỷ lệ thuận với độ lờ mao của bộ phim đó. Và tôi thấy thông thường cũng không sai là mấy, dù cũng có ngoại lệ. Đầu tiên, Beheneko, mèo cưng của nàng Elf, hóa ra là quái vật cấp S. Một chàng hiệp sĩ sau khi tử trận tưởng mình sẽ đầu thai thành anh hùng cứu thế, ai ngờ số phận trêu đùa. Xin lỗi, slot anh hùng đã full, mời anh làm boss quái vật. Boss thì mạnh thật, nhưng vấn đề ở đây là anh ta lại có hình dạng của một con mèo dễ thương, rồi được nhận nuôi bởi một cô nàng elf. Đây là một bộ isekai điển hình có yếu tố ecchi, và chỉ có vậy thôi. Nhân vật chính khởi đầu khá ổn, nhưng rồi lại trở thành một men lười, chỉ biết spam đúng một kỹ năng bá đạo. Và ngay cả những chi tiết ecchi phản service cũng thiểu năng không thể tả. Gần như tập nào cũng spam các phân cảnh nhà tắm, trung bình 3 phút một lần. Gợi cảm đâu chẳng thấy, chỉ thấy càng xem càng ngu đi. Nhân vật thì ai cũng như làn sương ban sớm, mờ nhân ảnh nhân dạng. Thôi, next. Kỹ năng vô dụng chúa tể quả hạch. Giờ đây bạn có thể ăn bao nhiêu trái kỹ năng tùy thích, mà thường thì ăn vào sẽ chết. Hãy tưởng tượng bạn sống trong một thế giới nơi con người có được kỹ năng bằng cách ăn trái cây, nhưng nếu bạn ăn hơn một trái, bạn sẽ chết vì trúng độc. Nghe sáng tạo quá nhỉ. Nhân vật chính cùng của bạn đến nhà thờ để nhận kỹ năng. Cô bạn thì nhận được kỹ năng kiểu kiếm thánh kiếm sĩ gì đấy ngầu lòi, còn cha nội kia thì nhận được kỹ năng của người nhà kê, trồng trọt trong sóc cây. Rồi một bé gái khác sống chung với cậu ta lại nhận được kỹ năng giám định và phát hiện kỹ năng của mình giúp cậu ta thích ăn bao nhiêu trái kỹ năng thì ăn. Nhưng mà anh ta có ăn mấy đâu, nên câu chuyện cũng chả có gì để phát triển. Nếu đã định vay mượn ý tưởng từ One Piece thì ít nhất cũng nên học kiểu viết truyện và xây dựng nhân vật có chiều sâu, chứ đừng có copy mấy cái trái ác quỷ rồi quăng vào mà cho đã đủ. Bộ tiếp theo cũng y xì cái mô típ kiểu như vậy, tưởng mình là phế vật nhưng thực ra lại chất lừ. Đen đủi khi có nghề giám định sĩ, nhưng thực ra tôi lại là kẻ mạnh nhất. Nhân vật chính Ain xui xẻo sinh ra với kỹ năng thẩm định, bị xem là yếu vì không thể dùng để chiến đấu. Vậy nên đồng đội của Ain chỉ lợi dụng cậu và cuối cùng ném cậu ra làm mồi nhử cho bầy quái. Bị dồn vào đường cùng, Ain nhảy xuống vực và tất nhiên là không chết. Thì chắc tại đây là fantasy nên dĩ nhiên sau đó sẽ có harem. Chẳng có gì nhiều để nói về Ain, cậu ta là kiểu người luôn muốn leo lên nấc thang sức mạnh, hiền lành tốt bụng hơn mức cần thiết, là kiểu nhân vật thánh mẫu ấy, có thể nói vậy. Cách xử lý về kỹ năng thẩm định cũng qua loa chớp nhoáng. Tất nhiên họ phải cho Ain sức mạnh bá đạo kiểu gì đó, và thì cậu cũng phải tập luyện để dùng thanh thạo. Nhưng anime chỉ nói đại khái là cậu làm chủ trong 5 ngày, chẳng cho người xem thấy quá trình gì cả. Dàn hậu cung thì cũng 3 chấm lắm, như cô Yuri này chẳng hạn, rụt rè ngực to, yêu nam chính từ cái nhìn đầu tiên. Vì lý do gì thì ai có IQ 500 chắc sẽ hiểu thôi, chứ tôi chấp nhận thiểu năng. Một bộ khác cũng thiểu năng không kém. Sau khi rời khỏi tọa độ hạng A, tôi thám hiểm mê cung cùng lũ đệ tử cũ. Sao tôi có cảm tưởng người ta đang làm phim bằng máy photocopy vậy nhỉ? Chúng ta có một nhân vật chính giấu nghề bị bully rồi out team hạng A, chỉ để tiếp tục khám phá bản thân để trở thành anh hùng mạnh nhất xung quanh một dàn hậu cung. Chúng ta đã thấy cái kiểu này bao nhiêu lần rồi. Và rồi ai đây nữa? Eris, Elfie với Roxy à? Tiếp theo đây là những con hàng isekai nhưng dành cho dân kinh doanh. Cuộc sống mua sắm online của gã trung niên ở dị giới, và bị chiêu mộ sang dị giới từ nhân viên văn phòng thành tứ thiên vương. Hai bộ anime này đều có nhân vật chính là nhân viên văn phòng bị dịch chuyển đến một thế giới khác.
Một ông thì có khả năng truy cập vào cửa hàng trực tuyến được kết nối với thế giới cũ của mình. Anh ta mua các vật phẩm hiện đại và bán lại chúng để kiếm lợi nhuận khổng lồ trong dị giới. Ông còn lại thì isekai xong trở thành một trong tứ thiên vương và lãnh đạo đội quân. Anh ta sử dụng mấy kỹ năng marketing của mình để giải quyết vấn đề. Tôi thấy nó cũng đề cập đến mấy thuật ngữ ngành marketing như là SWOT hay là tháp nhu cầu Maslow, nên có thể sẽ gây hứng thú với những ai hiểu biết về ngành này. Nhưng mà nó cũng chỉ có vậy thôi. Nhân vật chính thường đưa ra giải pháp đúng đắn vào phút chót, chỉ để tiết lộ rằng anh đã có một cái kế hoạch từ đầu và đợi phút 90 mới tung ra. Còn bộ cuộc sống mua sắm online thì khỏi nói đi. Câu chuyện đã đuổi rồi mà dàn hậu cung còn đuổi không kém, được tạo ra chỉ để ngồi lên mặt hay chổng mông vào một thằng main đã có vợ. Tiếp theo đó thì vẫn là isekai. Thực sự luôn, đây là vua của mọi thể loại. Siêu nhân gao đỏ trở thành mạo hiểm giả ở dị giới. Nghe siêu nhân gao thì chắc nhiều người sẽ nghĩ rằng nó cũng ra gì vào này nọ. Thì cũng là ra đấy, nhưng mà là ra chuồng gà. Togo Asagaki hay là Red Ranger bất ngờ bị dịch chuyển đến một thế giới khác ngay khi đang ở trong trận chiến ác liệt với thế lực tà ác. Yếu tố isekai chẳng mang lại giá trị gì vì kẻ địch mà họ chiến đấu cũng là những con quái vật kỳ dị như trong Power Ranger hay Super Sentai. Việc trộn lẫn hai thể loại này chung với isekai không khiến bộ phim trở nên thú vị hơn là bao. Cốt truyện thì bình thường, thỉnh thoảng có vài chi tiết hơi miễn cưỡng. Câu chuyện của các nhân vật chỉ ở mức bề mặt, thậm chí đến giờ tôi vẫn không rõ nhân vật chính thực sự cảm thấy như thế nào về nhóm đồng hành của mình trong thế giới isekai. Chưa hết, vẫn còn một bộ chuyển sinh mà tôi cho là nước lọc, còn nhiều hương vị hơn. Tôi là một quý tộc đang trên bờ vực phá sản, nên thôi tôi sẽ thử học phép thuật. Nhân vật chính khi sang thế giới khác thì trở thành thành viên trong một gia đình quý tộc đang trên đà suy thoái. Cái việc suy thoái này cũng chỉ được đề cập trong phần giới thiệu của anime thôi, chứ tôi xem tôi chả thấy được nguồn cơn là gì. Thậm chí tôi còn không nghĩ nó là cần thiết phải là isekai nữa, vì chúng ta không biết gì về cuộc sống cũ của nhân vật này ra làm sao, hay là có sự khác biệt nào trong cách hòa nhập với thế giới mới. Nhân vật chính tình cờ biết đến phép thuật và boom, không cần nỗ lực nào, anh ta đột nhiên trở thành một thần đồng. Mọi phép thuật đều hoạt động hoàn hảo ngay lần thử đầu tiên. Mọi thử thách đều dễ dàng vượt qua và mọi nhân vật khác tồn tại chỉ để ngưỡng mộ anh. Hết chuyện. Giá ma thùng mình nhà tôi cũng được phong phú như hệ thống isekai với cả mạo hiểm gia này. Trung bình một mùa anime, thế méo nào lúc nào cũng phải có một tá những bộ như vậy. Nhưng cá nhân tôi không đánh giá cao các thể loại này, chỉ cần nhìn vào poster thôi cũng đủ để ngập tràn một dàn harem và cả reverse harem nếu tính cả bộ Promise of Wizard này. Nhìn kìa, nhiều trai đẹp đến mức ngộp thở luôn đấy. Thì thay vì bình thường ta có một thanh niên hay một ông chú bị choắc cun ship sang dị giới, thì giờ ta có một cô gái đi thang máy chuyển kiếp. Trong thế giới này, các phù thủy phải đối mặt với cái gọi là đại họa diễn ra hàng năm. Vai trò của cô là một nhà hiền triết vĩ đại, và rồi cô quyết định giúp mấy anh trai đẹp này giải cứu thế giới. Ngay từ động cơ của cô này tôi đã thấy khó hiểu rồi. Cô đi theo người ta chỉ vì họ đẹp trai thôi sao? Có chúa thì mới biết tại sao. Vậy thì tốt nhất là cứ ở lại thế giới đó đi, chứ về thế giới thực là sớm muộn thì cái nịt cũng chẳng còn. Một tô mì khác, mặc dù tên không dài, là Phamagia. Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Natsu Izatyu, anh bạn isekai sang đây nuôi cá và trồng thêm rau. Đùa tí thôi. Vốn gốc của Phamagia là trò chơi điện tử. Phần thiết kế nhân vật do Hiro Mashima đảm nhận, nên nhìn nhân vật mới hào hào như Fairy Tail. Thiết kế nhân vật thì có thể gây hứng thú đôi chút, chứ nội dung thì hoàn toàn không. Có một bộ mà nghe cái tên đủ dài nhưng mà lại khá ấn tượng. I may be a guild receptionist, but I will solo any bot to clock out on time. Dịch ra là tôi có thể chỉ là một lễ tân của công hội thôi, nhưng tôi sẵn sàng solo với bất cứ con bot nào để tan ca đúng giờ. Đọc tên nghe đồng cảm vãi. Khác cái là người ta sẵn sàng solo cả bot, còn tôi thì không. Alina làm việc như một nhân viên lễ tân của guild, nhưng thực ra lại bí mật đi làm hầm ngục và knock out mấy con trùm trong nháy mắt vì các nhóm bảo hiểm giả làm ăn rẻ rả quá. Và nó chỉ có thế thôi, không hơn. Tôi hiểu là động lực chính của Alina là khỏi phải OT, nhưng vấn đề phim không cho cô ấy phát triển thêm, cứ lặp đi lặp lại đúng một chuyện là không muốn làm thêm giờ. Thật lòng thì cô ấy chọn sai nghề rồi. Lễ tân guild mà không muốn tăng ca thì đúng là tự đẩy mình vào bi kịch. Tôi ưu ái nhấc nó lên không nói chung với mấy bộ khác đã là đáng ghi nhận rồi. Xếp chung với chúng nó còn là những bộ rom-com mà tôi cho rằng thay vì dành thời gian xem thì tôi thà đi nghe livestream quảng cáo kẹo rau củ, có khi còn có giải trí hơn. Chẳng hạn như bộ I Want to Escape from Princess Lesson hoặc Anyway I'm Falling in Love with You. Bộ đầu tiên là câu chuyện về một cô gái trong bối cảnh thời Trung Cổ bị ép buộc vào một cuộc hôn nhân chính trị sắp đặt. Nhưng rồi sao? Chúng ta có một cô gái mà không ai tôn trọng quyền tự chủ hoặc cho phép cô ấy đưa ra bất kỳ lựa chọn nào. Một hoàng tử khùng khùng dở dở red flag bay ngập đầu và một ông anh trai còn cổ suý việc em gái mình bị lạm dụng.
đúng kiểu là romanization of abuse, tức là việc lãng mạn hóa sự bạo hành của ngược đãi. Bộ này giống một fanfic dởm đời trên Wattpad để thầm du tinh thần hơn là một bộ anime. Còn cái bộ Anyway I'm Falling in Love with You thì kể về chuyện tình cảm của một cô gái, xung quanh cô là 4 thằng bạn thân và character dev của bọn họ thì y như cái môn toán cao cấp ấy. Tôi chả thể hiểu được. Hoàn toàn là văn và bùng binh không thể tả. Câu chuyện trống rỗng, hồn thoại vô hồn, animation thì tệ. Và dù lấy bối cảnh là năm 2020 ngay giữa đại dịch, nhưng mà nhiều thứ nó vô lý vãi cả lìn. Đại dịch chỉ là cái cớ để một sự kiện bị hủy bỏ, và các nhân vật có cái để buồn trong khi vẫn sống cuộc sống y như bình thường. Khẩu trang đâu, giãn cách đâu, sao càng ngày càng xích vô nhau vậy? Medaka Kuroiwa is impervious to my charm là một ví dụ khác cho rom-com bại não. Bộ này dịch tiếng Việt là Medaka Kuroiwa miễn nhiễm với sức hút của tôi, và nội dung của nó thì củ chuối y như cái tên. Nữ chính là một cô gái tỏa ra aura khiến ai cũng phải ngoái nhìn, cho đến khi gặp một thằng đang tu luyện nội công, nói không với sắc dục. Xuyên suốt bộ phim là những màn khoe bưởi khoe nách của nữ chính chỉ để khiến thanh niên kia siêu lòng với mình. Thanh niên kia thì ra thì đầu trên thì cố giữ đạo, chứ đầu dưới thì nhộn nhạo lâu rồi, chẳng qua là phải gồng thôi. Làm sao mà lại bón cho một khứa đang cố gắng tu hành, dưỡng tính qua một mớ ecchi ngập họng vậy chứ? Nữ chính thì ngoài vai trò diễn ecchi ra thì chả làm được cái gì, kể cả việc tư duy như người bình thường. Và vì tôi là người bình thường nên tôi sẽ nói không với bộ này. Bộ tiếp theo mà tôi chê có tên là Bằng cách nào đó tôi bắt đầu sống chung với một kunoichi là NEET Otaku. Và khi xem thì tôi cũng chẳng biết là bằng cách nào bộ này lại có thể chán đến như vậy. Một nhân viên văn phòng bình thường được một cô gái ăn mặc như ninja cứu khỏi lũ quỷ. Đổi lại, cô ấy yêu cầu được sống trong nhà anh ta. Sau đó thì anh ta ngạc nhiên khi nhanh chóng phát hiện ra rằng Chizuri là một người sống khép kín thích chơi game, nói chung là NEET. Vấn đề với câu chuyện và nhân vật của những bộ như thế này là chúng ta phải chứng minh được sức hút của mình nhanh chóng nhất có thể. Và bộ này thành công được một nửa, tức là cũng nhanh, nhưng mà nhanh khiến tôi nhận ra sự kết hợp giữa kunoichi và NEET chẳng mang lại ý nghĩa gì lắm. Vài lần họ cho quái vật xuất hiện, nhưng rồi vài giây sau là xử lý xong. Một trong những định hướng cốt lõi về nhân vật còn không thực sự được sử dụng thì làm sao mà trông chờ được gì nữa. Mấy miếng hài thì như hạt nhài, tôi chẳng thể nào cười nổi. Chúng cũ kỹ và cứ lặp đi lặp lại, nên tôi không nghĩ là nên hy sinh đầu óc cho những thứ này. Người ta bảo không ai tắm 2 lần trên một dòng sông, nhưng tôi thì sẵn sàng lao vào địa ngục nhiều lần. Và rồi tôi bắt gặp Ban Vampire. Thật đấy, anime gần đây có vấn đề về đặt tên à? Họ không thể đặt nổi một cái tên để đọc dễ hơn sao? May mắn là bộ Dandadan không có tên là Dan, nên tôi không trừ 100 độ pick của nó đấy. Tôi xem thử với cái tên hề hước quá, nhưng mà nội dung thì không được thú vị như cái tên, mà trái lại còn sỉ nhục trí óc của tôi. Đại khái nói về một con mông cà già hơn 450 tuổi đang nhăm nhe một thằng bé 15 tuổi. Có lẽ vì thằng cha làm việc ở một cái nhà tắm nên không khí trong phim khá ấm dâu ấy. Suốt bao nhiêu năm hắn âm thầm chăm sóc thằng nhỏ 15 tuổi con ông chủ nhà tắm, chỉ vì máu nó trong trắng thơm ngon hơn người khác, và phải chờ tới lúc nó đủ 18 tuổi để húp máu. Thôi đủ rồi, vậy là được rồi. Tiền mạng cũng xứng đáng cho những gì đàng hoàng hơn thế này. Bây giờ thì đến với nhóm tiếp theo, là những bộ nếu không có gì để coi thì nhắm mắt chọn bừa để coi cũng được. Nhóm này mở màn bằng những cái bộ khá là nổi bật về mặt ý tưởng, nhưng lại không thực sự bứt phá khi đi vào triển khai. Trước tiên là Zenshu. Zenshu là một con hàng isekai, là original anime do Mappa sản xuất. Khiếp, sao mà lắm isekai thế? Nhân vật chính của bộ này là Natsuko, một nữ đạo diễn hoạt họa, trông như sinh viên kiến trúc chạy đồ án hoặc sinh viên y ôn thi với quả tóc không khác gì một con ma trong The Ring. Cô được mời tham gia sản xuất một bộ anime tình cảm lãng mạn, nhưng lại gặp một cản trở là bản thân cô chưa từng yêu bao giờ. Tức là khó mà biết cái lũ yêu nhau nó ra làm sao. Cô bất ngờ qua đời vì ngộ độc thực phẩm và chuyển sinh vào một thế giới của một bộ anime tuổi thơ mà cô yêu thích, tên là Tale of Perishing. Ý tưởng về một người làm nghề sáng tạo bước vào chính thế giới sáng tạo tưởng khá ổn. Bộ phim Tale of Perishing vốn có kết thúc phim rất bi thảm, thế vậy nên sự xuất hiện của Natsuko sẽ mang đến nhiệm vụ phải thay đổi định mệnh, cứu lấy nam chính. Một điểm thú vị là nhân vật chính không dùng đến các skill thiên về đánh đấm hay ma thuật để chiến đấu, mà dùng ngay kỹ năng vẽ của bản thân cô. Siêu năng lực vẽ lại thế giới, giống y như mấy cái tình huống nếu tôi được vào thế giới của bộ này thì tôi sẽ ABCXYZ. Không tôi. Thông qua hành trình của Natsuko thì ta có thể hiểu thêm về con người cô. Cô là kiểu người sống khép kín, luôn tự gánh vác mọi thứ. Khi bị đưa vào thế giới trong anime, cô gặp Luke, nhân vật chính của Tale of Perishing, cũng là nam chính của Zenshu.
Natsuko học được cách mở lòng, biết rằng mình không thể làm mọi thứ một mình và hơn hết là học cách yêu. Tuyến tình cảm của cô với nam chính được phát triển khá ổn. Mối quan hệ giữa hai người được xây dựng khá mượt mà và chân thật, từ những cảm xúc mơ hồ cho đến khi họ nhận ra tình cảm của nhau. Anime này mang theo khá nhiều thông điệp về tình yêu, sự hy sinh, trách nhiệm, cách chúng ta cần mở lòng và để người khác giúp đỡ mình. Nhưng chính vì nó muốn truyền tải quá nhiều thứ nên rốt cuộc mỗi thứ lại không thể truyền tải quá sâu sắc. Hồi xưa khi nó mới quảng bá, người ta thường hay joke là nhân viên của MAPPA làm phim về nhân viên MAPPA. Với tôi thì tôi mong là đội ngũ sản xuất sẽ cho tôi thấy được sự cực khổ của họ trong quá trình làm nghề, hơn là chỉ dùng skill hội họa chỉ để tạo ra một liên kết với bối cảnh isekai của phim. Kiểu như thông điệp về đam mê và cách vượt qua khó khăn không được thể hiện rõ ràng lắm. Cách giải quyết các vấn đề cũng quá là gọn lẹ nên tôi thấy có gì đó thiếu. Tôi có lời khen cho phần animation, nó khá là đẹp mắt. Bên cạnh đó, bộ này cũng đem lại cho tôi cảm giác hoài niệm thông thế giới trong Tale of Perishing, như một lời tri ân dành cho những dòng anime ma pháp phiêu lưu cổ điển. Nhìn chung là tốt hơn so với mặt bằng isekai, nhưng để mà bảo là đột phá thực sự thì với tôi có lẽ là chưa thể. Bộ tiếp theo có tên là From Bureaucrat to Villainess, Akayaku Reijo Tensei Oji-san. Dịch ra tiếng Việt là ông chú chuyển sinh thành tiểu thư độc ác. Tại sao tôi lại để bộ này ở đây? Dù tên nó vừa dài, lại còn là isekai nữa. Tóm tắt sơ thì Kenzaburo là một công chức 52 tuổi, bị Chuck-kun ship đến thế giới của một otome game. Ông trở thành tiểu thư Grace Overeem, là nhân vật phản diện của game. Tôi bưng nó lên đây khỏi mấy bộ isekai khác là vì nó không quá cringy và edgy, trong khi cố gắng giữ câu chuyện trong game đi đúng hướng. Kenzaburo còn phải dựa vào kinh nghiệm sống của bản thân và cả những nguyên tắc gia đình để hòa nhập với đám trẻ trong học viện pháp thuật. Và được cái là ông chú trung niên này liêm, chứ không phải kiểu mên bái thiến suốt ngày tơ tưởng đến bưởi của dàn harem. Ở thế giới thực thì Kenzaburo vốn là một người cha mẫu mực. Ông thường xuyên nghe con gái mình kể về trò chơi này. Với bản tính hiền hậu, Kenzaburo không thể nhập vai ác nữ một cách trọn vẹn được, mà thay vào đó, ông thường xuyên thể hiện sự quan tâm và đưa ra lời khuyên như một người cha, tạo nên nhiều tình huống dở khóc dở cười, nên thành ra mỗi câu chuyện cũng đều đọng lại được cái gì đó. Ngoài ông chú ra thì các nhân vật khác cũng ở mức ổn. Tôi còn bất ngờ vì mấy ông hoàng tử nữa. Thường thì trong mấy bộ như thế này thì hoàng tử chỉ là mấy cái tấm poster trai đẹp biết đi. Ở đây mỗi người lại có một cái nét riêng, và tôi thích cái cách ông chú bắt sóng với họ. Cứ như một ông bố kiểu mẫu lạc vào giữa một đám trẩu vậy. Xem ông chú vật lộn với điều đó cũng hài. Ở mấy bộ isekai khác, người ta thường quên mất nhân vật tái sinh từng là ai trước khi đến thế giới mới. Nhưng Tensei Oji-san lại định hình rõ ràng, Grace là một người và Kenzaburo là một người khác hoàn toàn. Bộ phim thậm chí còn khai thác sự đối lập tính cách giữa họ. Nó đào sâu bối cảnh gia đình của nữ phản diện để lý giải vì sao cô có thái độ như vậy. Còn Kenzaburo thì nhớ kinh nghiệm của ông để giải quyết những rắc rối cho cả nhân vật Grace và nhân vật Anna là nữ chính trong game. Chính ông Kenzaburo qua góc nhìn của một người cha đã cho chúng ta thấy rằng người lớn không phải là nhân vật phản diện trong câu chuyện, mà đúng hơn họ chỉ đơn giản là không biết cách giao tiếp với thanh thiếu niên mà thôi. Nói đi cũng phải nói lại, câu chuyện này vẫn chưa thực sự đột phá gì. Cái nó làm tốt là khai thác được tâm lý và cả tính cách nhân vật. Nhưng thôi, dù cách phát triển vẫn chưa hẳn là bùng nổ, nhưng nhờ nhân vật chính duyên dáng và cách kể chuyện đầy cảm xúc, bộ này xứng đáng có chỗ đứng riêng giữa một rừng isekai dập khuôn. Thêm một bộ isekai nữa là Welcome to Japan Miss Elf. Và để nói cho đúng hơn thì nó là reverse isekai khi kết hợp với slice of life. Kazuhiro là một anh chàng có khả năng siêu dị. Mỗi lần ngủ là anh chàng lại phiêu lưu đến một thế giới giả tưởng và đồng hành cùng với một cô nàng elf tóc trắng xinh đẹp tên là Maria Bell. Ồ, lại là một nàng elf tóc trắng à? Một lần, họ vô tình bước vào hang ổ của một con rồng và không may là họ bị thùi khét lẹt. Vấn đề là sau khi Kazuhiro tỉnh dậy thì Maria Bell cũng nằm ngủ bên cạnh anh. Từ đó Kazuhiro nhận ra thế giới trong mơ ấy thật ra là một thực tại song song. Và thế là anh tranh thủ cơ hội kỳ lạ này để đưa Maria Bell khám phá Nhật Bản hiện đại. Một khởi đầu không quá tệ. Nói về Maria Bell thì cô ấy chính là điểm sáng nhất của cả bộ truyện. Từ cử chỉ, tính cách đến sự duyên dáng dễ thương đều khiến người xem thích thú. Nhìn hai đứa lóng ngóng trong một mối quan hệ mới chớm nở thì cũng thú vị. Bộ này không dùng mấy chiêu trò quen thuộc như kiểu mấy pha cãi vã hiểu lầm ngớ ngẩn, mà để tình cảm của họ phát triển một cách tự nhiên, chậm rãi nhưng ấm áp. Nhưng dù cô nàng elf đã isekai sang thế giới hiện đại thì thế giới fantasy kia vẫn được giữ lại để phát triển hai tuyến truyện ở cả hai thế giới. Và tôi nghĩ đây chính là điểm yếu của bộ này. Khá là ổn áp khi theo dõi Maria Bell lạc trôi giữa bối cảnh Nhật Bản thời hiện đại và phải thích nghi với đủ thứ từ ngôn ngữ, văn hóa đến công nghệ. Ngược lại, thế giới fantasy thì lại chả khác gì mấy ly trà đá đầu đường. Nhạt. Dàn nhân vật phụ ở đó cũng chẳng để lại ấn tượng gì lắm. Mỗi lần phim chuyển cảnh về thế giới fantasy là tôi lại mong sao quay về Nhật Bản mau mau đi.
Câu chuyện ở đó còn sống động hơn mấy con quái vô tri này nhiều. Nhất là những cảnh chiến đấu hoàn toàn thiếu sức sống và chẳng động lại gì. Giá như câu chuyện chỉ xoay quanh việc Maria Bell kẹt lại ở Nhật và học cách hòa nhập đan xen với mấy tình huống dở khóc dở cười thì có lẽ bộ phim này đã hay hơn rất nhiều. Thực tình thì điểm chung của đa phần các thể loại isekai là mấy cái cốt truyện một màu, nhân vật thì chả có gì ấn tượng. Nên những bộ isekai mà tôi xếp vào đây thì ít nhất thì nó vẫn tạo dựng được một điều gì đó khác lạ mới, nhưng không đáng bị xếp ở tầng lớp dưới. Kiểu được nâng cấp từ hảo hảo lên siêu cay hoặc là mì Coreno ấy. Tiếp theo trong danh sách là Ameku MD, Doctor Detective. Bộ này thì kể về một cô bác sĩ thích phá án bằng cách sử dụng kiến thức y khoa tên là Takao. Đây là một bộ anime trinh thám, và dù nhân vật chính là một bác sĩ thì hầu hết các diễn biến chả liên quan gì đến bối cảnh bệnh viện. Vậy thì để Takao làm bác sĩ làm cái quái gì, trong khi mấy kiến thức người bên cảnh sát cũng đâu có thiếu pháp y. Cảnh sát Nhật Bản trong mấy bộ có thám tử phá án bằng một cách nào đó luôn rất đồn đận. Đã thế, trong bộ này thì chỉ mình Takao là thiên tài, hay đúng hơn là kẻ nắm giữ kịch bản. Bình thường xem anime phá án, thứ kích thích tôi sẽ có thể là đoán già đoán non xem ai là thủ phạm. Nhưng bộ này chẳng cung cấp thông tin gì để mà đoán cả. Cho tới khi Takao giải mã vấn đề thì tôi kiểu what the hell. Cô ấy sẽ phán đại loại như tất cả manh mối đã có ngay từ đầu. Ủa manh mối nào? Manh mối gì? Chính cái đó thấy chưa? Tôi đã sớm biết đó chính là hắn rồi. Thấy gì? Chết liền. Manh mối thì tôi không thấy, chứ cái đoạn này thì tôi thấy khá hài. Một bà cố nội đang đứng trong lửa, bảo còn sống cũng chả ích gì. Bên cạnh là một thanh niên đang nói cái gì tôi cũng chả nhớ. Nhưng mà nếu ai đó đang cố tự thiêu thì xin đừng đứng kế bên và phân tích xem tại sao họ không nên tự thiêu. Trời ơi, đấm cho nó một phát rồi kéo ra ngoài đi chứ. Tóm lại, Ameku MD Doctor Detective là một bộ phim có tiền đề khá là thú vị, nhưng khai thác không tới. Chừng nào bạn hết lựa chọn rồi thì hẵng nghĩ tới nhá. Đừng vội thấy trinh thám y khoa mà nhảy vào sớm làm gì. Thêm vào đây là hai bộ rom-com mà tôi không thích, dù khá người cho rằng nó cũng ổn. Đó là bộ Tôi sắp kết hôn với kẻ thù của tôi và Honey Lemon Soda. Để nói bộ Tôi sắp kết hôn với kẻ thù của tôi trước. Nghe cái tên thì cũng thấy đây là một mô típ enemies to lovers quen thuộc. Nhưng mà tiến trình tình cảm của couple chính nó kỳ quặc kiểu gì. Cứ mỗi lần nó xích lại gần nhau được một tí thì lại có cái quần què gì đó xảy ra và họ lại trở về như ban đầu, y như cái lò xo co ra giãn vào. Nữ chính Akane đích thực là tsundere, nhưng cái sự tsundere đó nhiều lúc thể hiện chả hợp lý tí nào. Đã thế mẹ này còn bị overthinking nữa. Và thứ tôi ghét nhất ở đây là mấy nhân vật bé ba phá đám. Chúng ta có một cô bạn thân của nữ chính, một cô em gái của nữ chính và một cô em gái của nam chính, em họ. Thì phải là em họ thôi, nhưng nó thực sự giúp cái mối quan hệ này bớt côn trùng đi một tí. Con bé ấy là một tổ hợp của những hành động cringe như nghe lén, rình mò, mút cổ, thay đồ trước mặt thằng anh họ, vân vân và mây mây. Tôi chả hiểu được lý do mà họ phải giành lấy khứa nam chính làm cái gì, hay chỉ để tạo ra thử thách cho nữ chính một cách gượng ép. Nam chính thì được xây dựng là thông minh đến mức tôi chả thấy khác gì một vị thần. Thần đằng. Thằng khứa ấy chẳng khác gì một công cụ tình cảm cho đứa con gái xung quanh nó cả. Đến mức tôi cảm tưởng cả nó và tôi đều bị dắt như bò. Còn Honey Lemon Soda thì nó cho tôi cảm giác hoài cổ. Tại sao à? Tại vì bộ này chả khác gì shoujo cổ điển. Một cô gái rụt rè nhút nhát và một chàng trai luôn luôn xuất hiện để giải vây cho cô ấy. Và anh bạn này có quả đầu màu Honey Lemon Soda, nên cái bộ này mới có cái tên là Honey Lemon Soda. Tôi nghe bảo manga cũng bán chạy, nhưng mà tôi không thể thấm nổi mô típ xưa như trái dứa này được. Tôi biết là người tự ti cũng có nỗi khổ, nhưng ít ra hãy cho tôi thấy cái chút gì đó gọi là phát triển nhân vật đi chứ. Nhìn vào nữ chính, tôi chỉ thấy toàn là bất an sợ hãi đến mức nó gây khó chịu. Nên thay vì cảm thông thì trong một khoảnh khắc tôi đã muốn isekai vào trong đấy để xử lý rốp ràng luôn cho nhanh. Mặt khác thì boy Honey Lemon Soda này là hiện thân của cái ghế, vì anh ấy không phải bàn. Anh quá hoàn hảo, quá xuất sắc, chấm hết. Tôi thấy sao mà nó cứ như kịch bản phim sitcom tổng tài tàu khượng. Ồ, cô gái này thật thú vị, tôi sẽ bảo vệ em, xong bước ra ngầu lòi aura tỏa sáng. Mà cũng chỉ có thế thôi, không hơn không kém. Tiếp theo vẫn là rom-com và có cái tên dài như sớ. Okitsura, phải lòng một cô nàng Okinawa, nhưng tôi ước tôi hiểu cô ấy đang nói cái mẹ gì. Thì tên sao phim vậy? Nam chính Teru dân thủ đô rời trốn xô bồ về bắt san hô, là từ Tokyo về Okinawa ấy. Rồi bất ngờ phải lòng cô bạn cùng lớp Hina. Cô này thì siêu cấp hướng ngoại nên luôn sẵn sàng nói chuyện thật nhiều để Teru cảm thấy được hòa nhập tại trường trung học mới của mình. Tuy nhiên do phương ngữ địa phương nên Teru chả hiểu Hina nói cái vẹo gì cả. Câu chuyện chỉ có thế thôi. Bộ anime này ra đời chủ yếu để quảng bá văn hóa địa phương, giống như một cách truyền thông cho Okinawa vậy. Phần lớn các sự kiện sẽ diễn ra theo công thức.
Teru tham gia vào một hoạt động nào đấy, rồi có một sự hiểu lầm do khoảng cách văn hóa. Cuối cùng Hina, một nhân vật nữ khác, sẽ bay vào giải thích. Và chúng ta có thể trải nghiệm Okinawa một cách gián tiếp thông qua Teru. Các nhân vật chính thì dĩ nhiên sẽ trải qua một số tình huống lãng mạn cho đúng với cái chất rom-com. Nhưng mà để nói là có sự phát triển sâu sắc hay thú vị thì không có đâu. Animation còn lò nữa, dừng lại ở việc tìm hiểu văn hóa thôi thì được. Cuối cùng trong danh sách này là Sorairo Utility. Xuất phát điểm của nó khá buồn cười. Đây là Minami Aoba. Cô gái này là mod game gacha chính hiệu, nhưng đột nhiên con game yêu thích của cô ngừng cung cấp dịch vụ. Xong Minami mới nhận ra suốt năm đầu trung học, cô đã dành gần như toàn bộ thời gian để chơi game rồi, nên giờ quyết định ra ngoài chạm cỏ. Sau đó thì khám phá ra có một bộ môn có thể là dành cho mình, đó là golf. Rồi cô chơi golf, kết bạn, sống healthy. Nhìn chung thì nó khá là bình thường, các nhân vật cứ luôn ở trạng thái tĩnh, tức là không phát triển gì. Chính vì vậy nên cốt truyện cũng tương đối hạn chế. Tôi thì nó cũng đại, xem cũng được, mà không xem cũng chả sao. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với nhóm thứ 3, là những bộ mà tôi nghĩ đáng để cân nhắc xem thử. Tò mò thì nhấp, biết đâu lại vui. Đây là nhóm dành cho những bộ chưa thực sự hoàn hảo nhưng vẫn có yếu tố thú vị riêng, hoặc là thế giới có tiềm năng phát triển. Tiếp đến là một cái tên có thể hơi xa lạ một chút, nhưng với tôi thì nó xứng đáng được biết đến nhiều hơn. Flower and Asura, một bộ anime đi theo mô típ một nhóm các nữ học sinh trung học, hoặc rộng ra là các học sinh trung học, cùng đồng hành bên cạnh nhau để vươn tới ước mơ và trở thành phiên bản tốt hơn mỗi ngày. Điển hình cho thể loại này có thể kể đến là Bocchi the Rock, Blue Period hoặc Kono Oto Tomare. Nhưng chủ đề của Flower and Asura không phải là âm nhạc hay hội họa, mà nó bước vào một chủ đề gần như chưa từng có: đọc diễn cảm và phát hành. Nghe có vẻ rất niche, rất chỉ dành cho người có gu cực kỳ đặc biệt, nhưng chính điều đó lại làm tôi cảm thấy thú vị. Rõ ràng đây không phải là kiểu anime dành cho đại chúng. Khán giả Việt Nam thì lại càng khó tiếp cận hơn, vì văn hóa phát thanh học đường vẫn còn là cái điều gì đó mới mẻ. Và lại đọc diễn cảm cũng không hẳn là một công việc quá phổ biến tại Việt Nam nếu so sánh với một đất nước với ngành công nghiệp anime phát triển như Nhật. Bộ anime này không định chiều lòng những ai chỉ muốn tìm một trải nghiệm đơn giản, dễ xem, dễ tiêu hóa. Flower and Asura chọn đi một con đường rất độc lạ, bình dương. Điểm mạnh nhất của Flower and Asura theo tôi là ở việc nó thực sự nghiêm túc với chủ đề mà nó chọn. Bộ phim dành rất nhiều thời gian để đào sâu vào thế giới của bộ môn này, từ cách luyện phát âm, lấy hơi, kiểm soát nhịp điệu, đến cách truyền tải cảm xúc bằng giọng nói. Flower and Asura không ngần ngại đi sâu vào các chi tiết kỹ thuật, thậm chí có lúc giống y như một buổi học của sinh viên khoa thanh nhạc. Điều này giúp bộ anime này có một không khí rất khác biệt so với mấy bộ học đường thông thường. Nghiêm túc, kỷ luật và thậm chí có cả áp lực, như thể đang theo dõi một bộ phim thể thao hoặc âm nhạc chuyên sâu vậy. Tôi rất ấn tượng với một câu nói của nhân vật Mizuki, và cũng là thứ mà tôi nghĩ là cốt lõi của bộ anime này. Đó là làm sao mà người ta lại có thể cuốn hút đến như thế chỉ bằng giọng nói thôi chứ. Và vì chủ đề liên quan đến diễn cảm giọng nói, phần lồng tiếng rõ ràng là yếu tố quan trọng nhất của toàn bộ trải nghiệm. Các diễn viên lồng tiếng đã thể hiện một cách xuất sắc. Mỗi lần nhân vật độc tấu, dù là một đoạn văn ngắn hay một bài diễn cảm đầy tính biểu tượng, tôi đều thấy được sự đầu tư cực kỳ lớn trong cách xử lý ngữ điệu và cảm xúc. Những lúc nhân vật thăng hoa trên sân khấu, Flower and Asura không chỉ sử dụng âm thanh để dẫn dắt cảm xúc, mà còn vận dụng hiệu ứng thị giác, chuyển cảnh, thậm chí đôi khi biến cả bối cảnh xung quanh thành một không gian tưởng tượng để thể hiện thế giới nội tâm của nhân vật. Những hình ảnh ẩn dụ như cánh hoa bay, bầu trời đêm lấp lánh hay khung cảnh cổ tích được lồng ghép rất khéo léo để khiến mỗi phần trình diễn trở nên như một màn biểu diễn sân khấu thực thụ. Nhưng với tôi, seiyuu giỏi quá thì cũng là một con dao hai lưỡi. Thì tại vì bộ này đang kể về hành trình tiến bộ của những cô gái đam mê đọc diễn cảm, mà các seiyuu thì lại làm quá tốt ngay từ đầu rồi. Thành ra tôi không cảm nhận rõ lắm sự khác biệt về mặt kỹ thuật trước và sau khi trải qua luyện tập của các nhân vật. Tóm lại thì bộ này khá ổn áp, nhưng diễn biến của nó thì hơi bị chậm, và việc dùng nhiều chi tiết chuyên môn đôi khi cũng thách thức kiên nhẫn phết đấy. Nó khá là tốn công để xem, chứ không hẳn là một bộ dễ nuốt. Tiếp tục trong list này vẫn là một team của các cô gái theo đuổi đam mê âm nhạc. Bungie Dream Ave Mujika. Vũ trụ Bungie Dream là một dự án đa phương tiện âm nhạc đến từ Nhật Bản do Bushiroad phát triển từ năm 2015. Dự án này kết hợp nhiều hình thức giải trí như anime, manga, trò chơi điện tử, các buổi biểu diễn trực tiếp và các sản phẩm vật lý. Riêng với anime Bungie Dream đã phát sóng 3 mùa chính cùng với nhiều phim điện ảnh và spin-off. Các anime này không chỉ kể về hành trình âm nhạc của các band girls mà còn khai thác sâu sắc mối quan hệ giữa các thành viên, những khó khăn và nỗ lực để đạt được ước mơ. Bungie Dream Ave Mujika là phần tiếp theo của Bungie Dream It's My Go.
Tuy vẫn giữ nguyên trục chính xoay quanh những cô gái thành lập ban nhạc và chinh phục sân khấu, nhưng Ave Mujica không phải là câu chuyện dễ thương, tràn đầy nhiệt huyết tuổi trẻ. Nhìn bề ngoài, Ave Mujica là một ban nhạc theo phong cách Gothic với mấy quả nhạc hơi u ám. Ẩn sâu bên trong, Ave Mujica là một tập thể dị dị, cùng âm nhạc như cơ chế đối phó với những đứt gãy trong tâm lý và với cuộc đời tràn ngập drama. Phim cố gắng đào sâu vào thực tế của các ban nhạc nữ ở Nhật, cách họ phải giấu giếm cuộc sống cá nhân và những xung đột nội bộ về mục tiêu nghệ thuật. Điểm hay của Ave Mujica chính là cách nó để cho thế giới sân khấu và thực tại va đập lẫn nhau liên tục. Những màn trình diễn trên sân khấu của các cô gái không chỉ là tiết mục cho khán giả mà là biểu hiện trần trụi của những vết thương tâm lý. Loạt phim khá thông minh khi để từng mâu thuẫn giữa các thành viên đều phản ánh chân thực động cơ, sự ích kỷ và niềm tuyệt vọng của tuổi trẻ. Nhưng chính vì nhiều vấn đề quá nên Ave Mujica không thực sự tạo ra được một kết nối trọn vẹn. Có ít nhất 3 tuyến truyện. Mutsumi mắc rối loạn đa nhân cách, Sakiko giải quyết mâu thuẫn với nhóm nhạc cũ Crychick và Uika thì cuồng Sakiko như điên. Trong đó tuyến của Mutsumi được ưu ái tận 8 tập, drama với Crychick kéo dài 5 tập, còn cú tweet của Uika chỉ kéo dài được 3 tập và kết thúc một cách có phần hụt hẫng. Cái giá phải trả là hai nhân vật còn lại, Nyamu và nhất là Umiri, gần như bị bỏ rơi luôn. Dù vậy, tôi vẫn dành lời khen cho sự táo bạo của Ave Mujica. Phim dám đề cập tới các chủ đề nhạy cảm như sức khỏe tâm thần, bạo lực gia đình và cả tình cảm đồng tính nữ. Chỉ tiếc là mọi thứ đều bị kiểm soát ở mức vừa đủ an toàn, kiểu tránh chạm ngưỡng để không bị cấm chiếu ở những thị trường khắt khe. Có thể cách giải quyết các vấn đề vẫn chưa ổn thỏa, nhưng nó cũng đã có can đảm lao mình vào bóng tối so với những phần phim trước. Bình bình vừa phải. Tham vọng đó khá đáng trân trọng, và nếu có dịp thì bạn nên thử xem series này. Tôi nghĩ nó cũng đáng để thử đấy. Tiếp đến là một quả rom-com công sở, I Have a Crush at Work. Chuyện tình trốn công sở trong anime vốn không quá nhiều, và ngay cả khi có thì cũng thường sa đà vào những tình huống phi thực tế. I Have a Crush at Work thì khác. Nó vẫn giữ được chất rom-com duyên dáng, nhưng đồng thời không đánh mất đi tính thực tế. Câu chuyện xoay quanh Mitsuya và Takeshi, cùng một mối tình bí mật của hai anh chị này nơi văn phòng công sở. Dù phần ý tưởng không phải quá mới mẻ, I Have a Crush at Work lại có cách triển khai chỉn chu. Chemistry giữa Mitsuya và Takeshi rất tự nhiên và mối quan hệ của họ không hề dựa vào những hiểu lầm gượng ép hay drama căng thẳng. Thay vào đó là các tình huống đến từ những vấn đề thực tế, lo ngại điều tiếng, các mối quan hệ quyền lực, ranh giới giữa tình cảm và công việc, sự chuyên nghiệp nơi văn phòng và những áp lực khi phải cân bằng giữa sự nghiệp với tình yêu. Phim không cố tình kích hóa những yếu tố này mà chạm đến chúng một cách đủ để tạo cảm giác chân thực. Cá nhân tôi rất thích cách bộ phim để tình cảm giữa họ phát triển một cách từ tốn, tự nhiên chứ không hề vội vàng. Nhiều anime tình cảm thường gặp vấn đề về nhịp độ, khi thì kéo dài lê thê, khi thì lại thúc đẩy mọi thứ quá nhanh, khiến chuyện tình trở nên gượng ép. Điểm tôi đánh giá cao ở I Have a Crush at Work chính là cách bộ phim đối xử với tình yêu một cách trưởng thành, không giống như kiểu rom-com học đường thường để nhân vật hiểu lầm nhau rồi dỗi. Mitsuya và Takeshi biết cách ngồi lại như hai người đàn ông, một người đàn ông và một người phụ nữ để thẳng thắn trò chuyện mỗi khi có vấn đề xảy ra. I Have a Crush at Work tuy xây dựng nhân vật khá ổn nhưng hơi đảo ngược lại quy trình một chút. Bình thường thì rom-com sẽ kiểu bắt đầu từ con số 0 rồi nam chính nữ chính trải qua thử thách để đến được với nhau. Còn Mitsuya và Takeshi thì ngay từ đầu đã là một cặp rồi. Tôi đồng ý là nó hơi thiếu tí drama căng thẳng, nhưng thiết lập ở đây không phải là tình yêu gà bông trên đà tìm hiểu đối phương. Giai đoạn của Mitsuya và Takeshi là câu chuyện sau đó rồi, là gìn giữ chứ không còn là phát triển nữa. Nên tình tiết của nó vừa phải như vậy thì cũng gọi là ổn rồi. Bộ rom-com tiếp theo khiến tôi khá là đau đầu là cái bộ khỉ khô 100 cô bạn gái thực sự rất yêu tôi. Thực sự thì tại sao phải nhấn mạnh từ thực sự thế? Họ thực sự không thể chỉ để một từ thực sự thôi sao? Về cái bộ này thì tôi đã tự nhủ phải bỏ não ra rồi hẵng xem. Vì nghĩ đi nghĩ lại tôi vẫn không thể hiểu nổi làm sao có thể nhét 100 cô ghẹ vào một bộ phim mà chỉ có một chàng trai là Bạch Nguyệt Quang của họ. Các ông bro của tôi, tốt hơn là các ông nên giữ vững tinh thần khi coi bộ này. Chứ mà cứ sơ hở là it should have been me, not him thì không khéo méo mặt với các chị em đấy. Cái tầm harem ở đây nó phải là đạt ở đẳng cấp chúa trời rồi. Vị huynh đài này võ công quá cao cường. Nghiêm túc mà nói thì cá nhân tôi nghĩ bộ này có cái tác comedy là đủ rồi. Vì rõ là cái chuyện 100 Some nó ảo tung cả chảo. Chưa kể với cái bộ này thì ai cũng có thể làm bạn gái được. Từ bạn cùng lớp, bạn khác lớp, các senpai, sensei, các đàn em, rồi em gái nuôi, em gái mưa, em gái nắng. Đến cả mẹ của bạn gái cũng có thể trở thành bạn gái luôn. Nói chung là bạn có thể tìm thấy bất kỳ bóng dáng của một bộ rom-com nào trong cái bộ 100 bạn gái này.
Tận 100 người đấy, không thiếu một hình mẫu nào luôn. Gu bro này mặn quá. Tôi không hiểu làm sao bro ấy có thể nhớ tên và thực sự rất yêu họ thật lòng luôn đấy chứ. Trong khi nguyên một mùa thứ tôi nhớ về cái bộ này là quả phát biểu pick nhất mọi thời đại mà anh ta dành cho dàn harem của mình. Đúng kiểu tác giả dám viết, seiyuu dám đọc, người sắp dám sắp, người nghe dám nghe. Thế là tôi không nhịn được cười khi nhìn thấy cái dòng sắp nhảy liên hồi như đẩy disco, giật còn hơn cả cắp cắt. Tôi nghĩ anh men sau quả đấy nên đăng ký ngay một suất rap Việt. Sở dĩ tôi để cái bộ quái đản này ở đây không phải là vì nó hay, mà vì nó 3 chấm đến mức tôi không biết nói gì hơn. Mà tôi nghĩ ai cũng nên nghe bài phát biểu của anh men một lần. Nó sắp trở thành huyền thoại rồi đấy. Và như tôi đã nói, bỏ não ra thì sẽ không có vấn đề gì cả đâu. Ít nhất nó cũng giúp bạn có được những giây phút sảng khoái. Nhưng nhớ bỏ não ra đấy, nhớ đấy. Tiếp theo là một bộ cũng khá dễ thương, Toilet Bound Hanako-kun Season 2. Bộ này tên tiếng Việt là Cậu ma nhà xí Hanako. Đã 5 năm trôi qua kể từ lần cuối cùng chúng ta thấy bộ manga cùng tên được chuyển thể lên màn hình nhỏ. Mùa đầu tiên của series này có nhịp kể quá hỗn loạn và đi chệch khỏi nguyên tắc. Kết quả là dù tác phẩm này ban đầu đã rất được chú ý, nhưng về sau độ hot của series này lại tụt dốc không phanh. Vì thế nên khi Season 2 ra mắt mùa vừa rồi cũng không tạo được độ thảo luận cao cho lắm. Mà khoảng cách giữa hai mùa thì cũng dài nữa, tận 5 năm. Tuy nhiên lần này họ đã chịu khó dọn dẹp lại mạch truyện và nhịp phim để trả về đúng chất lượng của manga. Cậu ma nhà xí Hanako là một bộ anime siêu nhiên pha trộn yếu tố hài hước và huyền ảo. Nhân vật chính thì hiển nhiên là như cái tên, một con ma xuất hiện ở trong nhà vệ sinh của một ngôi trường. Nghe ma cỏ vậy thôi, chứ nội dung thì không rùng rợn tí nào đâu, thậm chí còn ngược lại cơ. Mùa 2 này tập trung vào 2 arc quan trọng từ manga, The Three Clock Keepers và Picture Perfect, đưa người xem khám phá sâu hơn vào thế giới siêu nhiên của học viện Kamome. Dĩ nhiên, bộ phim này cũng biết cách cài cắm các sự kiện mang chiều sâu tâm lý đan xen xuyên suốt chiều dài nội dung để giữ cho tổng thể không bị rời rạc. Dàn nhân vật trông hơi loli nhưng mà thực ra lại khá dễ mến và có các mối quan hệ được xây dựng hợp lý. Mùa này giới thiệu thêm các điều kỳ bí mới tương ứng với 2 arc, đặc biệt là ở arc Picture Perfect xoay quanh điều kỳ bí thứ tư. Tôi phải thừa nhận, đây là một câu chuyện khá khó hiểu, giữa thực và ảo, giữa tham vọng và mặc cảm. Một cô gái tạo ra bản ngã khác để sống một cuộc đời mà bản thân thực sự mong muốn nhưng không thể. Mà nếu bạn bắt nhịp được thì càng tuyệt, vì quả thực nó là một trong những đoạn chuyển biến tâm lý cực kỳ đáng giá. Một điểm độc đáo ở bộ anime này là phong cách hoạt họa rất riêng, nhìn giống như tranh vẽ vậy. Các tông màu tươi sáng mang lại cho phim một cái vibe rất rực rỡ, bối cảnh đó rất phù hợp để gây chú ý với người xem. Từ đó dẫn dắt chúng ta bước vào những câu chuyện thần bí đầy tweet và dàn nhân vật đầy sức hút. Nene vẫn là cô nàng củ cải đáng yêu, Hanako vẫn là hồn ma lém lỉnh, còn Ko thì vẫn là chàng ngốc nghĩa khí. Nói thật thì mùa 2 chính là màn chuộc lỗi mà Toilet Bound Hanako-kun rất cần. Chỉ tiếc là sự quan tâm dành cho series này đã giảm đi nhiều do khoảng cách giữa hai mùa quá xa. Tôi chỉ mong mọi người có thể cho bộ này một cơ hội lần nữa sau những tranh cãi của mùa đầu. Cuối cùng, để khép lại danh sách này trước khi chúng ta đến với các thượng đế của mùa, xin chào đón Solo Leveling Season 2. Thực ra tôi cũng khá phân vân không biết quăng con hàng này vào đâu cho nó hợp lý. Hàng thượng đế thì với cá nhân tôi bộ này chưa đủ sức nặng, nhưng tôi cũng không cho rằng nó tệ đến mức phải ngồi chung mâm với mấy bộ lõi trái đất kia. Khởi điểm từ season 1 của bộ này cũng khá tiềm năng, rằng thay vì lập hội đánh quá như mấy bộ điển hình khác thì anh Sung Jin-woo nhà ta lại chơi hệ solo không ngán một con thằng nào. Và ngay từ đầu nhân vật chính cũng có một mục tiêu rõ ràng, đó là chữa bệnh cho mẹ. Điều này giúp định hướng phần nào câu chuyện, và ít ra nó cũng không phải là mấy cái lý do củ lạc giòn tan của trung bình mô típ hầm ngục leo ranh. Đôi khi cạn phước, còn vớ phải mấy quả mà nhân vật chính thậm chí còn chả có động lực nào thúc đẩy hành động luôn ấy chứ. Solo Leveling dù dùng mô típ cũ, nhưng cách triển khai vẫn được đảm bảo ở một mức độ nào đó. Nhưng cũng chỉ đủ để đảm bảo không trở nên ngày một lỏ thôi, chứ để mà nói có sự đột phá thì không. Về câu chuyện thì chắc chắn Solo Leveling không phải là đỉnh, thậm chí còn khá đơn giản. Quanh đi quẩn lại thì cũng sẽ theo công thức là anh Sung Jin-woo đứng nhìn dàn NPC ăn hành, cho đến khi suýt tòi hết thì anh mới bước vào để aura farm. Sau đó anh hạ bóp một cách cực kỳ vô hồn, trong khi đám nhân vật phụ đứng ngoài tung hô. Anh trở nên mạnh hơn và một vòng lặp khác tiếp tục na ná như thế. Điểm trừ lớn nhất với tôi nằm ngay ở Jin-woo. Độ mạnh của anh tỷ lệ nghịch với sự đa dạng trong tính cách. Tất nhiên với hoàn cảnh mà anh từng trải qua, gia đình, quá khứ, nỗi đau mất mát, thì sự lạnh lùng này không quá lạc quẻ. Nhưng tôi vẫn mong Jin-woo bộc lộ nhiều khía cạnh tính cách hơn. Mà không chỉ riêng Jin-woo, chiều sâu nhân vật hay cốt truyện trong Solo Leveling cũng không tốt lắm. Thứ tôi thấy ngày càng sâu và càng phát triển là độ nhọn của cái cằm anh men. Tôi cảm giác một ngày nào đó nó sẽ chọc thủng màn hình laptop của tôi mất. Chính vì chiều sâu không được khai thác đủ, thành ra tính cao cả và cảm động cho mục tiêu cứu mẹ của Jin-woo cũng giảm đi khá khá.
tôi không cảm nhận được rõ nét những khó khăn mà anh phải trải qua. Nên ở trong phân cảnh anh khóc trước mẹ mình, tôi cũng không mấy xúc động. Công bằng mà nói, tôi cũng khá thích Solo Leveling. Những trận chiến được làm cực kỳ đã mắt, combat cháy hơn Free Fire, soundtrack cực pick. Với tôi là pick nhất trong mùa này. Opening cũng pick do Felix của nhóm Stray Kids và Lisa thể hiện. Nhưng chỉ vậy thôi, thích thì thích, chứ nó vẫn không đủ tiêu chuẩn để được xếp hạng cao hơn chỉ vì animation và OST được. Và rồi hãy giặt ra cho những viên ngọc sáng giá của anime mùa đông 2025 nào. Đầu tiên, mở màn của chúng ta sẽ là một bộ anime tình cảm lãng mạn có pha trộn yếu tố giả tưởng, chính là My Happy Marriage Season 2, tựa Việt là Cuộc hôn nhân hạnh phúc của tôi. Điểm cộng là Mio và Kyoka tiếp tục phát triển tình cảm, có thêm nhiều khoảnh khắc sâu sắc và ấn tượng. Và cuối cùng thì họ cũng đã có một nụ hôn đầu. Đúng là drama gia đình ở phần đầu rất hay, nhưng với tôi việc Mio đối mặt với quá khứ của mẹ cô ấy và dần trưởng thành ở phần này mới thực sự chạm đến cảm xúc. Phần này cũng có đoạn Mio gặp gỡ gia đình nhà Kyoka. Ban đầu mẹ Kyoka cư xử với Mio cực kỳ khó chịu và thiếu thiện cảm, nhưng đúng là Mio thánh nhân mà, vẫn nhìn ra điểm tốt của người khác và dần dần lấy lòng được bà ấy. Thật ấm lòng khi dù ban đầu hôn ước của họ là sắp đặt, nhưng giờ cả hai đang xây dựng một cuộc hôn nhân dựa trên tình yêu thực sự. Tuy nhiên tôi vẫn thấy tiếc là phim chưa giải thích được rõ năng lực của Mio rốt cuộc mạnh đến mức nào. Thực sự nó có thể làm quá nhiều thứ mà vì Mio vẫn đang học cách sử dụng nên chúng ta chưa thấy được hết sức mạnh đó. Ngoài nhân vật, tôi cũng rất thích việc phần này mở rộng thế giới của bộ phim. Mùa này có nhiều cảnh sử dụng năng lực siêu nhiên hơn và thực sự thì cũng khá là thú vị. Một vài trận chiến cũng rất căng thẳng và được làm khá tốt. Season 1 có từng hint về những âm mưu chính trị, nhưng đến mùa này thì mọi thứ mới thực sự bắt đầu. Có người sẽ không thích vì họ chỉ mê phần tình cảm ngọt ngào giữa Mio và Kyoka thôi. Nhưng với tôi đây chính là thứ giúp bộ phim không bị nhàm. Tình yêu đẹp là thế, nhưng cũng cần có thử thách. Có những lúc nguy hiểm để khiến từng khoảnh khắc bình yên trở nên ý nghĩa hơn. Về phần hình ảnh thì phim vẫn đẹp long lanh, nhưng nếu phải chê thì có lẽ là animation ở vài đoạn không được bằng phần trước. Dù mùa này có nhiều trận đánh hơn, tuy nhiên đó chỉ là tiểu tiết. Vì nhìn chung character design vẫn rất đẹp, dàn dựng cũng rất tốt. Mỗi tội tôi thấy Kyoka còn xinh hơn cả Mio. Tiếp theo là Dr. Stone Science Future. Thương hiệu tiến sĩ chơi đớ này thì không có quá nhiều thứ để nói. Trước giờ vẫn ổn, và giờ thì vẫn ổn. Mùa này hội tụ tất cả những yếu tố mà fan của series này yêu thích. Từ những màn đối đáp hài hước, những pha hành động kịch tính cho đến hàng loạt phát minh khoa học. Và tất cả được nâng tầm hơn nữa nhờ sự xuất hiện của một nhân vật phản diện có thể sánh ngang với Senku về trí tuệ. Seno chính là đối thủ đầu tiên có thể thách thức và thậm chí đôi khi vượt mặt Senku. Việc được chứng kiến hai thiên tài này liên tục tung ra những đòn khoa học, phát minh nối tiếp phát minh thực sự là một trải nghiệm cực kỳ thú vị. Nếu bạn từng thấy ý tưởng của Dr. Stone hay ho, nhưng cảm giác trước đây mọi thứ có phần quá dễ dàng với Senku, thì mùa này chắc chắn sẽ khiến bạn thích thú, bởi lần này cậu thực sự bị đẩy vào thế khó. Điều khiến mùa này của Dr. Stone hấp dẫn là việc ta được thấy hai bộ óc vĩ đại áp dụng khoa học theo hai cách hoàn toàn khác nhau. Nếu Senku dùng khoa học để cải thiện chất lượng cuộc sống và tái thiết thế giới theo hướng tốt đẹp hơn, thì Seno lại tàn nhẫn, lạnh lùng và muốn biến khoa học thành công cụ để thống trị, kiểm soát người khác. Tôi thực sự thích cuộc đấu tranh tư tưởng giữa hai người từng là đồng minh thân thiết. Cả hai bên đều giúp nền văn minh tiến xa hơn về mặt công nghệ, nhưng với mục tiêu khác nhau. Một bên vì chất lượng cuộc sống, bên còn lại vì quân sự và quyền lực. Hệt như một lời ẩn dụ về nhân tính, rằng liệu con người nên dùng khoa học như thế nào. Các nhân vật phụ ở cả hai phe mùa này cũng rất xuất sắc. Dù Senku và Seno đều là thiên tài, nhưng họ không thể làm tất cả một mình. Chrome, Ryusui, Tsukasa, Taiju và Luna đều có khoảnh khắc tỏa sáng. Phần hình ảnh của Dr. Stone vốn luôn rất ổn và mùa này cũng không ngoại lệ. Một số phân cảnh cao trào được chăm chút còn đẹp hơn bình thường. Lồng tiếng thì tuyệt vời như mọi khi và cách họ dẫn dắt câu chuyện giữ nhịp cao trào ở mỗi tập cực kỳ cuốn hút. Nếu bạn đã theo dõi Dr. Stone từ đầu thì khỏi phải nghĩ. Còn nếu bạn mới biết đến series này, đây chắc chắn là một phần đáng để mong chờ. Mà cái thứ tôi ấn tượng nhất ở mùa này là cái bản opening. Tại nó được ghép chung với quả Gangnam Style nhiều quá, đến nỗi giờ nghe nhạc Gangnam là có khi tôi chạy hình của cái bộ này trong đầu luôn. Tiếp theo, chúng ta có Sakamoto Days. Đây là một trong những bộ anime được kỳ vọng nhất năm 2025. Vì nếu bạn đọc manga rồi thì sẽ thấy các phân cảnh combat của bộ này cực kỳ cháy. Nhưng tiếc là anime không thể hiện được. Tôi cảm thấy khá là tiếc luôn đấy. Rồi, vậy thì đây có phải là kiệt tác hay không? Không hẳn. Có giải trí không? Có bám sát nguyên tắc không? Có luôn. Sakamoto Days kể về một huyền thoại sát thủ về hưu, mở một cửa hàng tạp hóa để sống yên ổn với vợ con. Nghe cứ như là John Wick Isekai vậy. Bộ này thuộc thể loại hành động hài, nên nếu kỳ vọng một cốt truyện phức tạp hay giảng nhân vật có chiều sâu tâm lý thì thực sự là hơi quá cho thể loại này.
Nói vậy không có nghĩa là diễn biến bộ này như hạch. Trái lại, nó còn có tác dụng healing khá tốt. Tôi thấy lúc cần nhẹ nhàng thì nó vẫn nhẹ nhàng, lúc cần máu lửa thì vẫn máu lửa. Mỗi tội là studio làm đánh đấm không tới thôi. Thay vì là một bộ shonen hành động căng thẳng như người ta hay nghĩ, nó lại là một bộ dễ xem, vui vẻ và tạo cảm giác dễ chịu. Dàn nhân vật cũng không lố lăng, họ đơn giản với một vài nét tính cách nhất định, nhưng chính vì thế mà câu chuyện không trở nên nửa vời, thậm chí còn phục vụ cho mục đích gây cười khá tốt. Thực ra mới chỉ season 1 thì chưa thể nói được gì nhiều về bộ này, vì những khúc hay ho còn nằm ở phía sau. Hiện tại thì chuyện cũng đã phát triển khá nhiều rồi. Điều đáng nói là phim không hề thay đổi nhiều nội dung, không nhồi nhét filler hay bỏ qua phần nào của nguyên tác, có chăng chỉ là vài chi tiết nhỏ thôi. Còn bây giờ thì hãy đến với Medalist, một bộ anime về trượt băng nghệ thuật. Tsukasa Akeuraji luôn mơ ước trở thành một vận động viên trượt băng nghệ thuật chuyên nghiệp, nhưng về gánh nặng mưu sinh nên mơ ước mãi mãi là mơ ước. Tsukasa tình cờ gặp Inori Yuitsuka, một cô bé lớp 5 nhút nhát, khi cô đang lén lút trốn vào sân băng để tập luyện. Inori say mê trượt băng nghệ thuật nhưng bị sự bao bọc thái quá của mẹ và sự tự ti của bản thân kìm hãm. Cảm động trước sự kiên định của Inori và cũng tìm lại được chính mình trong hình ảnh cô bé ấy, Tsukasa quyết định trở thành người thầy dẫn dắt cô. Không phải tự nhiên mà Medalist lại nhận được khá nhiều lời khen. Đây là một trong những bộ anime thể thao đáng chú ý nhất gần đây, không chỉ vì đề tài trượt băng nghệ thuật vốn khá hiếm gặp, mà còn nhờ vào cách kể chuyện đầy cảm xúc, chân thật và nhân văn. Điểm mạnh của Medalist chính là khả năng chạm đến cảm xúc của người xem một cách tự nhiên, không cần đến những cú twist kịch tính hay bi kịch hóa câu chuyện. Thay vào đó, anime tập trung vào những vấn đề rất thực tế mà bất kỳ ai cũng từng trải qua: cảm giác bất an về bản thân, khát vọng được công nhận và sự đấu tranh để thoát khỏi chiếc bóng của người khác. Điều này đặc biệt ý nghĩa khi đặt vào tâm lý của những đứa trẻ. Qua từng tập phim, tôi nghĩ nhiều người sẽ dần nhận ra mình đã từng là Inori, đều từng cảm thấy mình không đủ tốt và hoài nghi về chính bản thân, đều từng muốn từ bỏ ước mơ nhưng vẫn lén mơ ước. Dàn nhân vật trong phim cũng được xây dựng rất tốt. Inori là một cô bé dễ thương, ngây thơ nhưng không hề yếu đuối. Sự kiên trì, bướng bỉnh và tinh thần không bỏ cuộc của cô bé là điều khiến tôi không thể không cổ vũ. Tsukasa thì vụng về, đôi lúc nóng nảy và dễ kích động, nhưng chân thành, biết lắng nghe và không cố gắng biến học trò thành phiên bản mà mình từng mơ ước. Mối quan hệ giữa hai người không chỉ là thầy trò mà còn là hai con người cùng đi tìm về ước mơ của chính mình. Một điểm cộng lớn khác là Medalist không lạm dụng những nhân vật đối thủ kiểu ngạo mạn thích gây sự. Thay vào đó, những nhân vật như Hikaru hay Ryo đều được xây dựng có chiều sâu, vừa là đối thủ cạnh tranh, vừa là bạn bè và cùng nhau trưởng thành. Về mặt hình ảnh, phần hoạt hình trượt băng bằng CGI được xử lý khá tốt, mượt mà và uyển chuyển. Dù việc chuyển đổi giữa 2D và 3D đôi lúc gây cảm giác hơi lệch tông, nhưng nhờ vào sự chăm chút trong từng động tác và biểu cảm nhân vật, điều này không ảnh hưởng nhiều đến trải nghiệm tổng thể. Đặc biệt, những màn biểu diễn trên băng vừa đẹp mắt vừa truyền cảm hứng, khiến người xem dù không am hiểu về bộ môn này cũng cảm nhận được vẻ đẹp của nó. Một fact thú vị là MV bản nhạc opening Bow and Arrow của bộ này được kết hợp với ca nhạc sĩ Kenshi Yonezu và Hanyu Yuzuru, người được mệnh danh là Hoàng tử sân băng, vận động viên trượt băng nghệ thuật vĩ đại nhất của Nhật Bản. Tất nhiên, Medalist cũng có một vài điểm trừ nhỏ như đoạn time skip hơi vội, khiến sự phát triển của Inori trong khoảng thời gian đó bị bỏ lỡ. Một số nhân vật phụ chưa thực sự để lại nhiều dấu ấn. Tuy nhiên, nhìn chung đây vẫn là một bộ anime chân thật và giàu giá trị nhân văn, xứng đáng nằm trong danh sách những bộ anime thể thao hay nhất những năm gần đây. Và cuối cùng, không gì khác, chính là Dược sư tự sự mùa 2. Về căn bản thì bộ này cũng là kiểu dược sĩ phá án, nhưng chắc chắn là nó không lỏ như cô bác sĩ nào đó tôi vừa review cách đây mấy phút trước. Tiếp nối thành công của mùa đầu tiên, Dược sư tự sự mùa 2 đưa khán giả quay trở lại chốn hậu cung giả tưởng. Vẫn với lối kể chuyện chậm rãi nhưng chắc chắn, mùa này khai thác sâu hơn vào thế giới hậu cung phức tạp, ngày càng có nhiều những âm mưu chính trị, bí ẩn và các mối quan hệ chằng chịt. Các tình tiết cũng như những sự kiện trong phim được xây dựng hợp lý và có mắt xích nên tạo được một tổng thể mạch lạc. Trung tâm của mọi diễn biến thì dĩ nhiên vẫn là Mao Mao, Sherlock Holmes phiên bản cổ trang. Mùa 2 cho thấy sự tiến triển rõ rệt của Mao Mao, không chỉ trong khả năng phá giải các bí ẩn mà còn trong cách cô đối mặt với các âm mưu quyền lực và cả cảm xúc cá nhân nữa. Mối quan hệ của Mao Mao và Nhâm Thị được xây dựng khá tốt. Tôi ấn tượng với phân cảnh con ếch của Nhâm Thị phết. Dàn nhân vật phụ cũng được chăm chút kỹ lưỡng, từ các phi tần cho đến ngay cả những viên quan và nô tỳ tưởng chừng chỉ làm nền nhưng thực chất lại góp phần mở ra các tình tiết quan trọng. Mỗi người đều có đất diễn và một câu chuyện riêng đủ sức lay động, tạo nên chiều sâu cho thế giới cung đình. Một số tập còn lật lại các tình tiết cũ, khiến tôi phải ngỡ ngàng, ngơ ngác và bật ngửa. Nếu Ameku MD là kiểu manh mối đầu, thì Dược sư tự sự sẽ là hóa ra manh mối ở đó mà mình không để ý. Dược sư tự sự không chỉ đơn giản là nói về thuốc thang y dược,
mà còn là hành trình vạch trần những độc tố nằm sâu trong con người và xã hội thời xưa. Điều đáng khen của anime là cách lồng ghép các vấn đề gai góc như lạm dụng quyền lực, chấn thương tâm lý, định kiến giới tính vân vân và mây mây vào trong một câu chuyện tưởng chừng như cung đình lãng mạn. Về mặt hình ảnh, studio tiếp tục giữ phong độ với nét vẽ chỉn chu, màu sắc tinh tế, đặc biệt là phần trang phục và bối cảnh đậm chất Á Đông cổ trang. Âm thanh và nhạc phim không quá nổi bật nhưng đủ dùng, tạo được bầu không khí vừa huyền bí, vừa tao nhã. Nhưng có một thứ mà tôi thấy hơi hụt hẫng một tí, là phân cảnh anh nhâm thị giả gái. Tôi khá là hóng cái sự bling bling của anh ta khi lên anime sẽ trông như thế nào. Nhưng mà thực tế thì nó chưa wow lắm so với manga, chỉ vậy thôi. Tóm lại là pick, chắc chắn là phải xem. Và đó là toàn cảnh mùa anime mùa đông 2025. Dù vẫn chứng kiến sự đổ bộ của hàng loạt cái tên isekai giải lê thê như cái sớ táo quân, nhưng cũng may mắn thay, trong đống mì đó vẫn có vài tô đặc biệt. Cá nhân tôi thì mùa này cũng có những con hàng chất lượng, nhưng vì nhiều lý do mà chúng không quá phổ biến. Thành ra nhìn chung thì thị trường của mùa này không mấy sôi nổi. Ngoại trừ những món chính khá đặc sắc như Dược sư tự sự, Sakamoto Days hay Medalist. Tóm lại, mùa đông 2025 không phải là một mùa anime xuất sắc, nhưng ít nhất thì cũng không quá tệ. Và ai biết được, biết đâu mùa xuân 2025 sắp tới sẽ lại cho chúng ta nhiều cú hit bất ngờ hơn thì sao? Cùng đón chờ thôi nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận truyền thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!